Nếu bạn nghĩ sinh tố chỉ là xoài, bơ, chuối thì hãy chờ một chút. Ở Peru, đất nước của những ngọn núi Andes hùng vĩ và hồ Titicaca cao nhất thế giới, người ta có một món sinh tố mà nghe thôi đã dựng tóc gáy. Sinh tố ếch. Không phải là ếch chín, không phải là ếch nướng hay ếch làm gì đó, mà đó chính là ếch tươi 100%. Ếch thật 100%, lột ra, cho vào máy xay sinh tố cùng với mật ong, cà rốt và rễ cây maca rồi uống ngay, không qua nấu nướng, không chín. Nhiều du khách nhìn thấy cảnh tượng này đã bỏ chạy ngay lập tức. Nhưng với người Peru, đặc biệt là những người dân ở vùng dãy núi cao Andes, đây không chỉ là thức uống mà là bài thuốc dân gian truyền đời, thứ mà họ tin rằng có thể chữa khỏi bách bệnh. Để hiểu vì sao lại có món sinh tố ếch, ta cần phải nhìn vào văn hóa sống của người Peru, hiểu con người mới hiểu được cách người ta ăn uống như thế nào. Phần lớn người dân Peru sinh sống dọc dãy núi Andes, nơi độ cao trung bình lên đến từ 3.000 cho đến 4.000 mét. Không khí loãng, lạnh buốt, thiếu oxy và quanh năm khô cằn. Ở những nơi như vậy, người dân luôn tìm kiếm thứ gì đó giúp họ khỏe mạnh, hít thở tốt hơn và giữ ấm cơ thể. Và thế là những bài thuốc dân gian ra đời. Từ lá coca, tức là cái loại lá nhai giúp đỡ mệt mỏi, đến rễ maca, được mệnh danh là nhân sâm của Andes, và đặc biệt là ếch hồ Titicaca, loài động vật gắn liền với truyền thuyết, biểu tượng của sự hồi sinh, thì món này đã ra đời. Người dân tin rằng ếch sống trong nước lạnh giá của hồ trên núi cao có sức chịu đựng phi thường. Chúng bơi lội dưới nhiệt độ mà con người ít chịu nổi. Vậy nên ăn ếch hoặc uống sinh tố từ ếch có thể truyền sức mạnh đó sang cơ thể. Giống như người Việt Nam chúng ta vẫn hiểu, đó là ăn gì thì bổ nấy. Theo truyền thống cổ xưa của những người địa phương, đó là những người Aymara và Quechua, hai dân tộc lớn sống quanh hồ Titicaca. Ếch không chỉ là thức ăn, ếch là thần dược. Họ gọi món này là chiết xuất ếch, mà gọi theo tiếng địa phương thì chúng ta cũng khó dịch, đó là extracto de rama. Bài thuốc này được dùng để trị đủ thứ theo quan niệm của họ. Quan niệm của họ chứ không phải là quan niệm của mình hoặc quan niệm của các bạn. Họ dùng để chữa hen suyễn, chữa viêm khế quản, chữa mệt mỏi và thậm chí cả rối loạn sinh lý ở nam giới. Nhìn lại thì hen suyễn ếch có bao giờ bị đâu, viêm khế quản ếch kêu to thế làm sao mà bị, mệt mỏi ếch nhảy quanh năm và rối loạn sinh lý ở nam giới thì con ếch nó cũng hoạt động liên tục như thế cơ mà. Người dân tin rằng sinh tố ếch giúp tăng cường sinh lực như một Viagra của tự nhiên vùng núi. Có người còn đùa rằng uống vào là khỏe như ếch, nhảy 3 ngày không biết mệt. Nhưng để làm món này thì không hề đơn giản, mà thật ra là hơi kỳ dị. Khi khách gọi món, người bán sẽ vớt ếch sống từ bể kính, lột ra, bỏ vào máy xay sinh tố cùng với mật ong, cà rốt và maca rồi xay nhuyễn. Sau đó thì rót ra ly, một hỗn hợp màu xanh đặc quánh, có mùi tất nhiên là tanh nhưng pha chút ngọt của mật ong. Với người địa phương đây là điều bình thường, nhưng với du khách, đó là một cú sốc văn hóa thực sự. Loài ếch được người Peru dùng để làm sinh tố không phải là ếch bình thường mà chúng ta thấy ở đồng ruộng hay ao hồ bắt ở Việt Nam đầy rẫy, mà là một loại sinh vật cực kỳ đặc biệt. Ếch của hồ Titicaca, tên khoa học của nó là Tenmatobius silues. Nói chung là bạn không cần phải nhớ cái tên này. Nó sống ở độ cao khoảng 3.800 m so với mực nước biển, tức là nơi không khí đã loãng đến mức người bình thường thở thì cũng thấy mệt. Bạn cứ tưởng tượng như thế này, cái hồ này nằm ở biên giới giữa Peru và Bolivia, được mệnh danh là nóc nhà của Nam Mỹ. Đó là một vùng nước rộng mênh mông giữa những dãy núi Andes đầy tuyết phủ. Nhiệt độ trung bình quanh năm chỉ khoảng 10 độ C, ban đêm có thể xuống gần 0 độ C. Còn nước hồ thì lạnh đến mức nhiều loài cá khó sống. Ấy vậy mà cái con ếch kia lại sống khỏe như chưa từng có chuyện gì xảy ra, bơi tung tăng trong nước lạnh suốt cả ngày. Da của ếch này cũng cực kỳ đặc biệt, rất nhăn, dày và nhiều nếp gấp, nhìn qua giống như một tấm áo da bị vò nát. Nhưng chính những nếp nhăn đó lại tạo thành một lá phổi mở rộng, tức là diện tích lớn hơn, giúp chúng hấp thụ được nhiều oxy hơn. Mỗi nếp gấp trên da là một bề mặt để trao đổi khí, giống như hàng ngàn lỗ nhỏ giúp oxy hòa tan trong nước đi thẳng vào máu. Bây giờ cứ nói như thế này, con người nếu mà thả xuống hồ ở độ cao 3.800 m này chắc là chỉ thở được vài phút. Nhưng loài ếch này có thể sống cả đời dưới nước mà chẳng cần ngoi lên. Khoa học từng nghiên cứu và phát hiện ra rằng loài này có lưu lượng máu cực lớn, tim đập chậm hơn nhưng mỗi nhịp lại bơm nhiều máu hơn, giúp oxy được vận chuyển hiệu quả trong môi trường thiếu không khí. Với người dân vùng Andes, ếch hồ Titicaca là biểu tượng của sự thích nghi và sức bền phi thường. Ở nơi mà chính con người còn khó sống vì thiếu oxy, cái lạnh và gió buốt, thì con ếch ấy vẫn tồn tại, vẫn sinh sôi, vẫn hát gọi mưa mỗi khi mùa khô đến. Người dân tin rằng nếu một sinh vật có thể sống được ở nơi mà người khác không thể thở, thì hẳn nó chứa một năng lượng của thần linh. Thế nên từ xa xưa, họ tin rằng thịt và da của ếch
chứa năng lượng giúp phổi con người khỏe hơn, thở sâu hơn, chịu lạnh giỏi hơn, y hệt con ếch. Và nhất là khi xay nhuyễn ếch ở trong sinh tố, họ tin rằng con người đang hấp thụ chính linh hồn của núi và nước, những yếu tố thiêng liêng trong văn hóa của vùng Andes. Tất nhiên, khoa học chưa từng chứng minh việc uống sinh tố ếch có thể giúp phổi khỏe hơn. Nhưng khi người dân nghe rằng ếch sống được ở một nơi ít ai sống nổi thì họ tin rằng ăn vào là sẽ hấp thụ được năng lượng từ con ếch. Và đôi khi, niềm tin còn mạnh hơn cả bằng chứng, niềm tin mạnh hơn khoa học. Vì vậy, khi người ta làm sinh tố ếch, trong tông thức của họ không phải là ăn một con vật, mà là uống một phần của thần linh, của hồ thiêng, của sức mạnh tự nhiên mà họ tôn thờ suốt hàng nghìn năm. Nếu bạn hỏi, vì sao người Peru lại chọn ếch chứ không phải là bò hay là gà hay là cá, thì câu trả lời chính là nằm ở sự khác biệt của loài vật này. Ở đây thì người ta không có những con bò ở độ cao ấy, người ta cũng không tin vào những con cá ở độ cao ấy. Và trong văn hóa của người Peru chỉ có ếch mà thôi. Nhiều người già ở vùng núi Andes nói rằng khi họ cảm thấy khó thở hoặc khi con cái bị ho mãn tính, cứ làm một ly sinh tố ếch là ngon. Không ai biết đó là hiệu ứng tâm lý hay thực sự có tác dụng, nhưng họ tin, niềm tin ấy giúp họ sống khỏe giữa thiên nhiên khắc nghiệt. Và ngay giữa thủ đô Lima của Peru vẫn còn một số quán bán món này. Người ta thường treo biển sinh tố ếch tốt cho phổi, tốt cho đàn ông và tốt cho tinh thần. Một ly sinh tố ếch cũng không rẻ, 5 đến 10 đô, và hầu hết khách hàng là người lớn tuổi hoặc dân lao động muốn tăng sức khỏe một cách đột biến. Một số người còn mua về và tin rằng đó là thuốc bồi bổ tự nhiên, tốt hơn thuốc Tây. Tuy nhiên đằng sau ly sinh tố ấy là một vấn đề nghiêm trọng, chưa nói đến sức khỏe hay là cái vấn đề là ăn uống như thế có tốt hay không. Bởi vì ếch hồ Titicaca hiện tại đang được Tổ chức Bảo tồn Thiên nhiên Thế giới xếp vào danh sách nguy cấp. Hàng nghìn con ếch bị săn bắt mỗi năm để phục vụ nhu cầu làm sinh tố, khiến số lượng của nó giảm mạnh. Không chỉ vậy, ô nhiễm của hồ và sự biến đổi khí hậu khiến môi trường sống của con ếch này càng bị thu hẹp. Các tổ chức môi trường quốc tế đã kêu gọi cấm bán sinh tố ếch, nhưng việc kiểm soát tại những nơi ở địa phương như thế là rất khó, bởi đây là tập tục truyền thống có hàng trăm năm tuổi. Còn nếu bạn đủ can đảm muốn biết quy trình, thì đây là cách làm sinh tố ếch chuẩn Peru. Tất nhiên, đừng làm sinh tố ếch với ếch ở Việt Nam. Đầu tiên muốn làm sinh tố ếch thì phải bắt ếch sống, thường là ếch của hồ Titicaca. Tiếp đó là lột da để tránh mùi tanh và độc tố, rồi cho vào máy xay cùng với cà rốt, rễ maca, mật ong, sữa, đôi khi kèm thêm một chút rượu, một loại rượu đặc trưng của Peru. Rồi xay nhuyễn trong vòng khoảng 30 đến 40 giây, rót ra ly và uống ngay. Món này có màu xanh nhạt, mùi hơi ngai ngái. Người địa phương nói rằng nếu vượt qua được lần đầu, bạn sẽ cảm thấy nó ngon như uống sinh tố bơ. Nhưng với du khách, trải nghiệm này giống như đang uống cả một khu rừng và có khi còn kinh hơn cả ăn tiết canh. Thế giới hiện đại nhìn vào món sinh tố ếch bằng ánh mắt vừa tò mò vừa sợ hãi. Nhiều người cho rằng đây là một hủ tục cần xóa bỏ vì tàn phá thiên nhiên và phản cảm. Nhưng ở chiều ngược lại, người Peru coi đó là bản sắc văn hóa và là di sản của tổ tiên. Câu chuyện này gợi nhớ đến nhiều tập tục khác, nhiều món khác ở trên thế giới. Ví dụ ở Trung Quốc có rượu rắn, ở Việt Nam cũng có rượu tắc kè, rượu bìm bịp. Ở Hàn Quốc, người già vẫn uống nước hổ cốt, rượu hổ cốt vì tin rằng giúp cho xương chắc khỏe hơn. Dù khoa học không chứng minh, nhưng niềm tin dân gian vẫn là một phần của bản sắc văn hóa. Thứ khiến người ta rùng mình đôi khi lại là điều giúp người khác cảm thấy an tâm. Một đất nước có Machu Picchu huyền thoại, có nền văn hóa Inca hùng mạnh, nhưng vẫn giữ những tập tục kỳ lạ mà ngay cả khoa học cũng không thể giải thích được hết. Ở đây, kỳ lạ phải giải thích rằng nó không phải là xấu. Nó là minh chứng cho cách con người sinh tồn, thích nghi và giữ gìn niềm tin giữa thiên nhiên khắc nghiệt. Có thể bạn không dám uống sinh tố ếch, nhưng chính điều đó lại khiến Peru trở thành đất nước của những điều không thể đoán trước, nơi mà mỗi món ăn đều kể một câu chuyện. Và cũng từ món ăn này thì mình mới làm video này. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.